và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng Son. Mới đi đờn về mệt quá à, ngủ nha. Rồi tắt máy ngủ. Em ở trên đây em tức, em ức nha, em ức miệng để em đâu có ngủ được đâu, em thức sáng một đêm luôn. Mời quý vị chúng ta dành một tràng pháo tay cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Chào hai bạn. Chào chị Văn, chào anh Tường. Hai bạn có thể giới thiệu về mình. Dạ, em tên là Ngọc Linh, em 25 tuổi, em đến từ An Giang. Em làm công tác ở đâu? Em lấy chồng rồi em cũng về quê. Em có mở một cái tiệm chuyên nail á. Nail. Ở dưới quê luôn. Mở tiệm Làm nail. móng đó phải không? Quê mình gọi là móng. Rồi. Dạ em tên Ngọc Tài, em ở An Giang luôn, cùng quê với vợ em luôn. Em năm nay 27 tuổi. Tài đang làm công tác ngành nào? Dạ em công tác bên nhà công đám cưới. Vậy hả? Em đánh nhạc cụ gì? Organ. Organ. Dạ. Giờ hai em kể cho chị Vân với anh nghe là chuyện tình của hai em như thế nào? Em thì biết chồng em á là 2 năm về trước, nhưng mà hai đứa biết nhau mà không có ai mà nói chuyện với ai hết trơn á. Tại lúc đó là anh đi chơi với bạn ảnh, em đi chơi với bạn em. Cái xong rồi vô tình 2 năm sau em đi về quê. Cái em gặp lại ảnh trong cái sinh nhật của anh. Quê cô là ở An Giang rồi mà cô còn về quê? Tại vì em ở trên ở Sài Gòn. Em làm việc ở Đang trên ở Sài Sài Gòn. Gòn. Đó. Em cũng được mời cái đám sinh nhật đó. Rồi em vẫn lời đám sinh nhật mà chiều bữa đó em còn có show để đi đàn. Rồi xong thấy vợ em, xong rồi em rủ vợ em đi xem em đàn luôn. Em đi chơi rồi xong ảnh chở em về nhà xong cũng có nhắn tin, cũng có điện thoại. Nhưng mà lúc đó hai đứa chưa có cái gì hết trơn á, chưa có ngỏ ý gì với nhau hết trơn á. Em về dưới thì được khoảng 10 ngày, cái bắt đầu em mới có suy nghĩ là em đi lên Sài Gòn lại. Thì lúc đó ảnh có nhắn tin cho em, ảnh nói là ảnh muốn quen em cũng chưa có nói gì hết, nhưng mà em nói là em sẽ đi Sài Gòn. Thì nếu mà em đi Sài Gòn vậy thì sao quen được. Rồi cái anh nói thì em cứ lên đó làm đi, rồi anh rảnh thời gian nào thì anh lên thăm em giờ đó. Mà anh nói cho em tự tung tự tác ghê lắm. Ở đâu? Ở dưới quê Tại đó? em xa đúng không? Dạ, Em lên xa. Sài Gòn, còn chồng em vẫn ở dưới An Giang. Dạ. Rồi sao em biết ảnh tự tung tự tác? Sao em biết? Tại vì ở dưới em có tai mắt hết rồi chị. Trời ơi, tay mắt rồi chị. Không nghĩ là vợ em biết thì cứ đi đám cưới thì gặp cô này dễ thương thì xin số nói chuyện qua lại vậy thôi. Thôi. Lúc đầu á thì ảnh nói chuyện á nghe chững chạc lắm, cái gì cũng nói nghe hay lắm. Mình thì mình nghe cái mình tự nhiên mình cũng tin tưởng. Mới Giống như lớn mình dạy vậy đó. Cái đùng ra một cái quen nhóc hết trơn luôn. Quyền nhóc cái tròn. Dạ, nhóc hết trơn luôn. Ghê lắm. Rồi sao? Rồi quen người ta rồi có làm chuyện gì động trời Đó. động đất không? Dạ có, nhiều lắm. Bây giờ kể một vài câu chuyện động trời cho anh nghe đi. Ông anh ở dưới quê chơi thân, cháu ruột của cái anh đó mới có 17 tuổi à, mà dám chở con người ta đi khách sạn. Mà chỉ cái lời đó là chỉ đi gây đồn thôi, chứ thật sự là đi ăn ban đêm. Mà có chở không? Chỉ có chở mà chở đi ăn thôi. Mà ăn trong khách sạn ăn ở đâu? Ăn ở ngoài quán chú gõ. Rồi chở Nhưng khách mà sạn mình đâu có biết, mình đâu có biết được là có đi khách sạn hay không đâu. Đó. Nhưng mà biết chắc chắn là người này chở người kia đi, mà đi mà khóa máy luôn, mà tính bơ luôn vậy đó nha. Đi cái em điện xong vừa về tới nhà là có người nhắn tin cho em liền. Ông anh đó ông nhắn tin cho em liền, ông nói là tại về tới nhà rồi kìa. Lúc đó em đang ở trên Sài Gòn mà em đâu có ngủ được đâu anh. Tức 1-2 giờ sáng điện về tới nhà, điện cho ảnh, xong cái ảnh nói anh về tới nhà rồi, hỏi ủa sao em điện cho anh không được. Cái anh nói tại má anh hết pin. Mà em bình tĩnh lắm nha, em không nói gì hết trơn á. Vậy thôi anh ngủ đi ha. Anh cũng nói anh mệt quá, anh mới đi đờn về mệt quá, anh ngủ nha. Rồi tắt máy ngủ. Em ở trên đây em tức, em ức nha, em ức miệng để em đâu có ngủ được đâu, em thức sáng một đêm luôn. Rồi bây giờ có câu chuyện nào mà động trời không? Mà Dạ khiến có. cho em quyết định là có mém chơi á. chia tay á. Dạ là cái lần mà gần Tết, gần chuẩn bị đám cưới rồi, là coi ngày hết rồi, là biết ngày hết trơn rồi. Em vô tình em mất cái điện thoại, ảnh mới tự dưới quê ảnh đem cái điện thoại lên cho em xài. Có một cái chương trình live á, mở ra toàn là cuộc điện thoại, toàn là tin nhắn không. Hai người hẹn hò Tết trở về đi khách sạn. Ông nói gì vậy ông ơi? Ông sợ ông quen ai ông cũng hốt tao đi khách sạn không ơi? Ông nội làm như ông có cổ phòng với khách sạn rồi sao? Tại em cái tính em nó hơi đào hoa, tại vì xa vợ mà nó hơi đào hoa một tí. Đào hoa mà không phải không có làm thôi, gì nó hết, là chỉ có quá nhắn tin đào qua hoa lại luôn. vậy thôi. Nhắn tin qua lại vậy thôi chứ không có chuyện gì xảy ra. Tại vì em tin tưởng, em cũng tha thứ 1-2 lần rồi. Trong lòng mình cũng bị tổn thương, cứ nghĩ tới là cứ khóc. Em quyết định em chia tay. Anh điện thoại cho em nói chuyện giống như cái xác mà không có hồn vậy đó. Cái xong rồi cái em mới nghe kinh Phật. Lúc đó là em bắt đầu em nghe kinh Phật. Mỗi lần mà em nghe là em khóc. Tại vì mình tin tưởng á.
Cho nên em cứ nói đi, em khóc thì em khóc cho chồng em thấy là không có là thực sự là em rất là bế tắc trong cái thời điểm đó, rất là buồn. Em mới đánh đổi, em tha thứ hết cho ảnh, giống như em đánh đổi cái tấm lòng của mình, em dành cho ảnh hết, tha thứ hết, để nếu mà sau này ảnh biết, ảnh thấy cái tình cảm mình đối với ảnh như vậy thì ảnh sẽ thay đổi, thì mình sẽ được hạnh phúc. Còn nếu mà mình không may mắn ảnh như vậy nữa thì coi như là số mình mắc nợ ảnh. Khi mà cưới nhau về có thay đổi cái tính lăng nhăng? Cũng có. Ngay cái ngày đêm đồng phòng á, cái cô bé mà gọi điện là Tết về sẽ đón á, nhắn tin cho ảnh á, hỏi đám cưới cho anh rồi có hình chưa, rồi ảnh nói là chưa em, rồi con bé nó nói là khi nào mà có hình á anh gửi qua cho em nha. Cái cảm giác của em giống như là con bé nó chấp nhận ảnh có vợ rồi nhưng mà vẫn muốn qua lại với ảnh. Mà em thì đâu có nói gì, vẫn nói anh đã có vợ rồi, đừng nhắn tin cho anh nữa. Người kia nói ok rồi không nhắn tin nữa, từ đó tới bây giờ vẫn không nhắn tin nữa. Nhưng mà rồi nghe xong rồi còn động phòng được không? Không. Sao động phòng nổi. Xong rồi nói đủ thứ chân này, xong ảnh cũng năn nỉ, anh nói là ảnh không có gì đâu để anh nhắn tin vậy. Xong rồi cũng năn nỉ vợ, năn nỉ hồi rồi cũng phang nhau một cái mới đi ngủ. Trời đất ơi. Trời ơi, tại vì trước đó làm câu không có hứng ở đâu không là ngay lúc đó rồi. Nói chung là tôi cảm ơn em đã cho tôi một cú té mà nó là quá tuyệt vời, tại vì em đã dẫn dắt câu chuyện nó đi từ bất ngờ này sang bất ngờ khác. Rồi bây giờ sau khi cưới nhau về, ngoài cái việc là anh ấy lăng nhăng, anh ấy còn có những tật xấu gì không? Có. Đã thay đổi rồi, nhờ em nghe kinh Phật á. Giờ về có 2-3 ngày là lộ ra hết luôn. Lộ ra hết luôn? Dạ. Lúc mới cưới chưa có cưới là cái gì anh cũng chín chắn, nói chuyện rất là chín chắn, anh là một người biết lo cho gia đình, anh biết thương mẹ. Nói chung là cái gì mình nghe mình cũng thấy người đàn ông này sau này mình sẽ được người ta đỡ đần nè. Nhưng mà về là không có, nó ngược lại hết trơn. Thí dụ giống như nói với mẹ, nói là rất là thương mẹ nha. Mẹ anh lớn tuổi rồi, bây giờ anh không có để cho mẹ anh giặt đồ của anh mặc hồi đó giờ anh giặt không à. Nhưng mà về hỏi mẹ không có, bắt mẹ giặt không à. Vậy là nói xạo. Dạ. Đúng không? Còn cái gì nữa không? Còn nhiều lắm. Giống như chất chứa trong lòng á, đúng không bà con? Không? Chất chứa trong lòng bữa nay mới được khui đúng không? Dạ, bữa nay mới được khui. Lúc bình thường rất là thương vợ, cái gì cũng vợ hết trơn á, lo lắng cho vợ. Nhưng mà tới lúc nhậu vô là cọc tính, nói chuyện láo lắm. Coi mới cưới về cái chưa gì hết, ảnh ngay cái đêm khai trương nhàn nhạc thì em thấy là cái lúc đó là ảnh lo làm quá đi, thì mình sợ anh đói xỉn hết rồi, còn có mấy người ngồi lại với hai chồng em mà, em mới lo cho anh ăn, em mới đút cho anh ăn, cái người ta mệt muốn chết còn bắt người ta ăn ở hết là gì. Đây anh nói em vậy đó, mà cái mặt láo lắm. Con mắt á thì con đậu con bay mà nói chuyện mà liếc vậy là thấy có một con con kia mất tiêu rồi. Mà nghĩ là mới cưới, mới mua cái vàng đồ là buổi tối bữa đó nhậu, mà hai đứa em với vợ em, mà những người ra chuyện là em lớn tiếng như vậy em, xong rồi lôi ra vợ đồ về nhà mẹ, chạy chở về nhà mẹ đòi ly dị, hai đứa ly dị đi. Chở em luôn. Vợ em đòi. Em đòi đi về. Em nói mẹ sáng mẹ phải về đây mẹ rước con, mẹ không rước con về là con chết. Cái xong cái anh quay qua anh nói là khỏi đợi mẹ rước, giờ em muốn đi tôi chở em đi. Xong đùng chở lên Sài Gòn hả? Không, chở về nhà mẹ em á, nhà ảnh với nhà em. Trả về nhà mẹ dưới quê đúng không? Dạ. Anh đùng lên, ông nói vậy cái xong anh mở cửa anh la làng lên, anh nói mẹ cha ông bà cái đem qua coi nè, vợ con hả, giờ nó đòi gì bển, con chở nó gì bển, nó chống với con hả, cho nó chống với con nè. Rồi la bà Hải đúng không? Là tự nhiên nhảy khơ lên vậy, ảnh là có cái chuyện gì là ảnh cũng nhảy cừng lên vậy chứ. Ông giống như Chí Phèo vậy. Rồi xong rồi bữa đó làm sao? Chở về nhà làm sao? Chở em về nhà xong rồi ở nhà ảnh á thì ảnh nói chuyện nó lên mặt lắm. Về nhà em á giống tỉnh queo vậy nè, xìu xuống xìu xuống. Ảnh nói là lúc đó là ảnh chở em về xong là ảnh đi về luôn. Mà lúc về rồi xong em đi vô phòng em đóng cửa cái gầm lại là không chịu đi về, ngồi ngoài võng hoài luôn, nói chuyện với mẹ xong rồi đóng cửa lại, leo nhà em có cái bức tường á, leo từ trên, leo từ phòng này qua phòng kia nhảy xuống. Trời ơi, năn nỉ lại chứ không năn nỉ mắc vợ sao? Nhưng mà bây giờ là lúc đó đang ở trong phòng mà giờ leo tường vô vậy rồi lúc đó em sao?
Thiệt thì đi. leo tường vô thì cho vô chứ giờ em biết Vô sao thì giờ. cho Vô vô có là làm làm gì? gì? Vô xong rồi năn nỉ nằm kêu ngủ đi mà em khóc hoài, em khóc thúc thích vậy cũng năn nỉ xong rồi cái mà lúc đó em bị lên cơn đau tim á, em cứ hớt em thở không được á mà mình tức nữa, cái xong cái em sợ quá la làng mẹ đừng nói mẹ, tại vì mẹ em ngồi bên phòng kia mẹ em la cái mẹ đừng nói nữa vợ con lên đau tim mà mẹ đừng kể nữa, cái bà sợ quá bà đi qua mẹ em đi qua bớt dầu ha cho em rồi cái em khóc cái anh cũng khóc luôn, anh năn nỉ anh xin lỗi vợ anh xin lỗi nha, khóc quá chân khóc luôn, xong rồi em mới thấy vậy cái em mới cũng xìu. Cái xuống Xìu tim, rồi, cái sao xuống nữa? tim. Dạ Rồi sao Rồi nữa? sao? xìu rồi ngủ tới sáng. Vậy thôi đó chứ Ngủ không á, chứ không Duyên có ngủ gì cái gì hết. không? Không xỉn là không có than nổi. Không xỉn là chắc cũng không tha đâu á. Không xỉn là không tha đâu đúng Tha không? đâu. Rồi. Đến tài đó em. Vợ em thì được cái tánh là gan chay á, ví dụ như ngồi trong bàn nhậu mà 2-3 người, trong đó nó ghét 2 người thì nó cứ ra mặt nạt nộ gì đó bỏ đi, không nhậu với người đó nữa. Công việc em thì công việc giao lưu, thì là em muốn thì vợ em sau này thì sẽ sửa được cái tánh mà đánh đá tí xíu đó, ví dụ như không ghét người ta thì vẫn ngồi đó với người ta với chồng con với chồng vợ với chồng. Rồi sao nữa, Rồi sao còn nữa? tật xấu gì nữa? Cô ấy có tật xấu không? Kể đi, Cũng có gì có kể đi. mà lên đây gung quá em quên mất tiêu rồi. Em có muốn chia sẻ những gì về trong lòng của mình, có muốn chia sẻ điều gì đó để cho vợ mình hiểu mình không? Thì sống chung thì cũng được gần 10 tháng rồi, thì bây giờ em mới hiểu ra là vợ rất là thương em rất là nhiều, chu toàn hết. Thì em muốn sau này hai chồng cũng nắm tay nhau suốt cuộc đời này để nuôi gia đình mình. Những chuyện đã qua có muốn nói gì với vợ mình không? Anh yêu vợ. Cậu muốn khóc rồi kìa. Yêu thì ta ôm một cái rồi ta hung cái đi, thì đừng có phan thôi, hiểu không? Đứng lên, mắc mớ gì phải ngồi vậy? Ôm vợ cái đi. Thật sự nó rất là đẹp luôn quý vị đúng không? Quá đẹp. Dễ thương quá Không trời anh quá nói đất. với tớ cũng phải về phan cái gì. Chồng đã. Trời ơi suốt ngày cái đồ phan hoài. Hai chồng này chắc họ phan quá. Ta chưa có con mà. Phan kiếm con chứ. Ủa có muốn có con không? Dạ có. Để đó, chuyện đó để anh lo. Dễ thương quá trời luôn. Vậy là bây giờ chồng chỉ muốn vợ là thay đổi cái gì, tức Tính là tình. bớt gọi là bớt thật đi chút xíu á, có nghĩa là giấu cảm xúc chút xíu. Dạ. Không có ưa người đó nhưng mà kệ thôi, người đó là chồng bạn của chồng mình thôi, kệ Dạ. mình nén lại chút xíu. Dạ. Rồi là muốn là nắm tay nhau thật chặt, là siết tay nhau thật lâu đó thì cuối cùng Cuối cùng thôi. rồi về còn vợ làm sao? Còn em muốn anh ấy thay đổi điều gì? Bình thường thì rất là thương vợ, không có cái gì hết trơn á, rất là lo lắng cho vợ, cái gì cũng là vợ hết. Nhưng mà có cái là nhậu vô á, điên lắm. Ai mà khích ảnh á, giống như cái ông anh nó không hay nói chơi mà vừa nói chơi mà vừa nói thiệt, em không có thích. Anh nói nếu mà vợ tao mà nói câu đó là tao đánh gãy răng. Không ai tán vợ mà nói như thế, cái xong anh bị kích động á, dễ kích động á. Thì đó, thì chị nói em nghe, bây giờ em cứ thử đi nha. Dạ. Chẳng hạn chồng mình á, trong coi như 24 tiếng đồng hồ thì trong đó chỉ khoảng 2 tiếng đến 3 tiếng á, là chồng mình ở bên cạnh mình thôi. Dạ. Còn lại á, 7 tiếng hoặc là 8 tiếng kia là ở với bạn bè. Dạ. Đúng không nè? Thì á, khi nào mà em được lòng của bạn chồng em á, Dạ. thì mọi cái á, nó sẽ hóa giải được hết. Dạ. Em phải hiểu là đó, cái chuyện mà chẳng hạn như là cái tánh em thẳng á, em bộc trực á, chứ em không thích người này là em tỏ thái độ là em không thích liền. Dạ. Ví dụ vậy. Dạ. Thì chắc chắn là người kia họ sẽ không thể nào đồng cảm được cái chuyện đó của em. Dạ. Và họ sẽ, sau khi mà em đi rồi, em bỏ đi rồi, thì tất cả những điều đó chồng em nghe hết. Dạ. Hiểu không? Dạ. Con vợ mày á, tao thấy vậy mày mà không dạy nó mai mốt đó, tao nói thiệt, mày nó leo đầu mày nó ngồi thế này nọ kia, nghe hoài Dạ. nghe hoài, lắng lại thành cái tiềm thức đó. Chị nói em. Dạ. Thì bây giờ em phải dùng cái cách của em xóa hết mấy cái tiềm thức cũ đi. Dạ. Đúng không? Dạ. Bằng cách gì? Bằng cách là nhỏ to tâm sự với chồng, bằng cách đó là lấy được cái tình cảm của bạn chồng. Dạ. Có nghĩa là em thương chồng là em phải thương bạn của chồng, mặc dù mình khó chịu thiệt nhưng mình phải tạo được cái mối quan hệ đó. Dạ. Thì em thấy mọi thứ nó khác liền. Dạ. Hả Gương? Dạ. Thôi nhân đây thì cũng chúc hai em nha, lúc nào cũng thấu hiểu nhau hết Dạ. và hạnh phúc. Dạ. Và đặc biệt là trong năm sau có em bé. Dạ. Nha. Ok. Rồi cảm ơn em. Hai đứa. Sao bình thường nó ít nói mà sao hôm nay làm bất ngờ quá vậy? Được, tặng Yên nè, cho nguyên cả lớp học thêm nha.
thành người nổi tiếng trong lớp luôn. Và bây giờ xin mời quý vị chúng ta cùng gặp gỡ cặp vợ chồng thứ hai. Chào hai bạn. Dạ, em chào chị Hồng Vân ạ. Em chào anh Quốc Thuận và toàn thể quý vị khán giả. Em xin giới thiệu, em là Nam Uyên, năm nay em 26 tuổi. Em đến từ Quảng Nam và em hiện tại là nhân viên ngân hàng ạ. Mời chồng của Nam Uyên. Thì em tên là Quốc Vương. Thì hiện tại em đang làm nhân viên IT, chuyên về phát triển phần mềm. Em cũng đến cùng quê với vợ luôn. Dạ. Nghe bạn này là mình biết liền là Quảng Nam, bạn kia thì lại không giống. Mà Quốc Vương là có liên quan tới Quốc Thuận không? Dạ chắc cũng có. Chắc chắn là hai bạn là quen nhau từ cái thời Thanh Mai Trúc Mã đúng không? Dạ đúng rồi, tụi em quen nhau từ thời cấp 3. Em ấn tượng vợ lần đầu tiên là vào buổi sinh nhật vợ á. Tuy là rất là nhỏ con, nhỏ nhất lớp nhưng mà miệng thì to nhất lớp, rất là nhoi nữa. Dạ, em không biết do bẩm sinh hay sao, giọng em lúc nào cũng to hết á. Người nhỏ luôn, lúc nào em cũng thích chị cũng to to hết á. Vậy thì Uyên có ấn tượng gì về anh ấy không? Dạ có ạ. Chồng hay phát biểu mà lúc nào cũng phát biểu đúng á. Nó quay xuống sao ai mà giỏi thì cái gì cũng biết hết vậy. Là học giỏi đúng không? Giỏi. Ngày trước á, ngày trước chị đi học chị cũng hay ấn tượng với mấy người bạn trai á mà học giỏi. Dạ. Hồi đó là con trai mà học giỏi là chảnh lắm luôn á. Hồi đó em có chảnh không? Dạ. Ít cười chắc chắn là chảnh rồi. Với mấy bạn gái thì thấy chẳng thôi, chứ em thì nó có mấy bạn trai thì bình thường. Đến bao lâu thì các bạn mới thực sự để ý nhau? Em á thì hay để ý chồng em mà lúc đó để ý với cương vị là một người ngưỡng mộ. Em cũng muốn làm quen với chồng em lắm để mình trao đổi học tập, nhưng mà chồng em lúc đó thì không nói, hỏi câu kìa hết rồi muốn bắt một câu chuyện nữa để hai đứa cùng giao lưu, không có nói, không bắt trúng đại được. Giống như là mình ít nói chuyện với con gái cho nên cũng không có chuyện gì để nói hết. Chị tại biết chị hận lắm, hồi đó chị lớp 10 cũng giống em vậy đó. Dạ. Lớp trưởng chị học giỏi thiệt là giỏi mà xấu như quỷ vậy đó. Mà chảnh lẻ. Giỏi mà. Sao lúc đó mình thấy cái người đó đẹp, ghê là đẹp luôn á. Ngưỡng Thiệt mộ. luôn. Rồi cái cũng cứ tìm cách rà làm quen hoài, nó không thèm nói chuyện mình. Nó tới lúc nó đi nước ngoài luôn. Giờ coi lại mấy cái hình hồi xưa nó xấu tàn canh luôn. Hồi đó là mình nhìn mình thấy lung linh. Đúng chưa? Hồi đó là thấy đẹp lắm, đẹp nhất lớp luôn. Hồi đó chỉ được cái cao thôi. Đến bao lâu thì hai bạn mới có thể thoải mái với nhau, ngồi nói chuyện với nhau thật nhiều? Nhưng mà vô tình lúc mà kiểm tra một môn học môn toán thì lúc đó chồng em được gọi là điểm thấp, vì bạn học giỏi nhất lớp mà 6 điểm mà so với lại chồng em mà rất là thấp. Em mới để ý qua thấy rất là buồn, thì nhân cơ hội đó em giống như là an ủi động viên, chia sẻ với nhau. Rồi qua ngày hôm sau cũng thấy có cười, đến là có cười nói em thấy ui thành công rồi hả, nhưng mà vẫn chưa nói được gì hết. Em có đơn phương vợ em không? Em cũng không nhớ nữa mà chắc cũng có tí gì đó. Là lúc nào? Tại vì anh thấy qua cái câu chuyện của vợ em á là anh thấy là em là dửng dưng, em rất là thờ ơ và em rất là chảnh. Nhưng mà nhiều khi bây giờ người ta yêu ngược lại, người ta giấu trong lòng mà bà kia không biết làm sao. Nhưng mà sau mà lần vợ em gọi là an ủi em á thì tự nhiên mình cảm thấy trong lòng mình có cái tình cảm gì đó rất là đặc biệt. Em có biết cái chuyện mà anh ấy nhìn thấy mình nó có một cái sự đổi thay không? Dạ lúc đó thì chưa, thì cứ nghĩ là ai ngồi bên em là cũng có thể mở lòng nói chuyện giống như bạn bè thân khác thôi. Thì vô tình em cũng có lời đồn của các bạn trong lớp, ui Ni Vương để ý Yên sao á, thấy cái gì hành động của con Yên nó cũng biết hết á. Thì em nghe cũng sướng trong người. Em tỏ tình với cô ấy như thế nào? Có một lần tỏ tình là ngày đó là 20 tháng 10. Em định là tặng hoa cho vợ ở trên lớp, nhưng mà tôi cảm giác nó vẫn chưa đủ dũng cảm lắm. Cho nên là sau buổi học buổi sáng á, thì hai đứa đi học thêm, trưa đó mới chạy đi mua hoa, tính là tặng trước khi vào lớp. Nhưng mà lỡ mua hoa lâu quá cho nên tới lúc tới lớp là người ta vào hết trơn rồi, mới nghĩ là chuyển qua tặng qua sau khi đi học về, mà sợ để ngồi trời nắng thì hoa nó héo hết, cho nên liều đi thẳng vào lớp tặng luôn. Đông lắm mà em đang ngồi thấy lù đi, đã đi trễ rồi còn đem một bó hoa vô nữa, đưa tặng Yên nè. Trời ơi, nguyên cả lớp học theo nhìn mình trở thành người nổi tiếng trong lớp luôn. Sao bình thường thấy ít nói mà sao hôm nay làm hành động mình bất ngờ quá vậy. Và cái cảm giác của em rất là sung sướng, và từ đó hai bạn yêu nhau đúng không? Dạ chưa. Rồi em khó lắm vợ. Đến khi nào thì hai đứa mới chính thức là yêu nhau? 5 năm sau anh. Nếu mà tôi không hỏi cái đó là hai bạn này kể cái chuyện. Khi tụi em đi Đà Lạt á, phong cảnh lãng mạn mà, cho nên là em thấy là cũng theo đuổi bạn này cũng mấy năm rồi mà vẫn chưa được.
là sau lần chuyến đi Đà Lạt này là phải gọi là tổng tấn công luôn, phải tấn công tên khắp mặt trận để gọi là chốt hạ luôn. Rồi. Chứ lâu quá, 2 tháng sau thì vợ em mới đồng ý. Mà anh tỏ tình sao? Hồi nãy giờ người ta muốn lắng nghe lại trên Đà Lạt cái chuyện mà anh tỏ tình người ta, anh hành động như thế nào? Thì đêm đó là tụi em nhậu xong á, thì quý em mới có hơi mang vô quyết định là tính là ngày hôm sau là cũng mua hoa tặng vợ xong tỏ tình lại. Nhưng mà tới đêm sau ngủ dậy khi nó hết hơi mang, cái hết rồi dũng cảm mua hoa luôn. Trời đất ơi, cái câu chuyện gì nó lãng xẹt trời. Xong khi đó thì em mới về Sài Gòn mới quyết tâm lại mang hoa tới trước nhà trọ của vợ á. Gặp khu đó đông người nữa cho nên người ta đi qua đi lại. Rồi em từ trên nhà đi xuống thấy em cầm bó hoa là hết hồn luôn. Tại vợ em ngại tặng hoa trước đông người lắm. Đó sững dững rồi mà mặt đỏ rồi. Cái chỗ đó chịu chưa? Sắp chịu chứ chưa chịu. Trời ơi, sao chuyện này ly kỳ quá vậy? Xong cái em phải cũng quay theo đuổi 2 tháng sau nữa. Đó, 2 tháng nữa đó. Ủa vậy là đâu có liên quan tới cái Đà Lạt đâu. Dạ. Không có liên quan gì tới cái Đà Lạt. Dạ, bởi vì em nghĩ là lúc mà đi Đà Lạt á là em có dẫn thêm một người bạn thân em nữa, bạn cũng con trai luôn. Chồng em lúc đó tưởng là bạn trai em, chồng em lúc đó cũng như ghen tuông. Mặc dù mình chưa phải là tán được em nhưng cảm giác như không thích người nào quan tâm em hơn chồng em hết. Thì tối đó chồng em say rồi mới đủ dũng khí nhắn tin em là Yên ơi làm người vợ của Vương nhé. Ủa bị gì vậy? Bình thường mấy năm này không có nói lại. Thôi chắc là say rồi. Nhưng mà em chú ý là ngày sau lên xe về là thấy hành động thấy khác, có cầm tay em trong lúc lên xe nữa. Mà để yên đúng không? Dạ đúng rồi, vì xe trong xe không mà. Rồi 2 tháng sau kể từ lúc tỏ tình ở nhà trọ thì câu chuyện như thế nào? Chồng em có nhắn tin là thử yêu cảm giác nó vui lắm. Mà Vương chỉ nắm tay thôi chứ không có làm gì hết á. Thì lúc đó em thấy là chàng trai này rất là chân thật. Mấy năm sau cũng vẫn chân thật như vậy nên em đồng ý. Rồi bây giờ vô tới Sài Gòn có đêm tân hôn chưa? Dạ rồi, dạ có chứ. Mọi thứ nó vui vẻ không hay là vẫn còn e ấp ngại ngùng? Theo cách mà anh hiểu thì vợ em là một người rất là truyền thống luôn. Dạ. Thì nó cũng vui theo cách truyền thống. Cưới nhau về 6 tháng, cô ấy có tật xấu gì nhiều không? Khó tính lắm. Gặp em thì hay quen nữa cho nên đụng tí là bị vợ la. Thì bình thường thì có thể em nhịn nhưng mà đôi lúc nó cũng căng thẳng em cãi lại, xong cái hai đứa cãi lộn qua lại vậy đó. Mà vợ em có cái là khi mà giận là cứ lôi hết mấy chuyện cũ ra kể luôn. Lôi tất tần tật mấy chuyện mà giận trước rồi kể rồi cái giận tăng cấp lên. Tăng quá rồi tới lúc em phải hạ nước em xin lỗi mới được. Ủa nhà nó hay quên lắm mà. Dạ, siêu đáng trí luôn. Nhưng đi đường lại không bật chân trống. Mà em thấy cái chuyện không bật chân trống rất là nguy hiểm. Có một câu chuyện mà em lúc nào em nhớ là em cười à. Thì lúc mà đính hôn của hai đứa xong lễ hết rồi lại quên đem nhẫn. Thì lúc đó em không biết chồng quên. Thì em chỉ nghe nói là tiếp một trao nhẫn để cuối cùng nha. Thì em kêu quy luật nó vậy hả anh? Em cứ tưởng là quy luật của nhà chồng là vậy. Im lại nói cái anh tài xế xe chở về tới nhà lấy nhẫn mà cách nhà cũng cách 25 cây số vậy đó. Trời. Làm lễ xong rồi bà con ngồi nghỉ khoảng 1,5 tiếng rồi đồng hồ rồi tiếp một cho nhẫn tiếp theo hiệp 2. Vương có tật xấu Đáng trí, thật thà, cũng hơi vô tâm. Đang tập trung làm gì á, em ở ngồi em kêu em nhờ làm gì không muốn nghe. Em đang chiên bánh tổ là chiên là rất là nhanh cháy. Em đang chiên em qua em đi đổ rác em nói anh lại xem bánh tổ cháy chưa. Kêu hoài không chịu nghe. Xong quay qua nhìn luôn. Em mà mắt cũng còn nhìn trên cái màn hình đó. Chạy lại cháy trơn luôn. Mà trong khi em đang thèm ăn bánh tổ nữa, cháy trơn mất. Rồi lúc đó em cũng giận. Buổi sau này em có chuyện gì sao? Thì anh đang tập trung mà, sao anh biết em kêu được mà nhà có 2 người à. Xấu lắm rồi, thôi xấu lắm rồi, đừng có bắt người ta moi nữa. Rồi nhân đây thì muốn anh thay đổi điều gì? Anh muốn anh thay đổi bớt đảng trí đi. Em mong vợ em thì vợ em cũng hơi bi quan. Với lại cũng hơi lười tập thể dục nữa. Sắp tới là vợ sống lạc quan hơn, với lại tập thể dục thường xuyên hơn. Quen với nhau từ lúc mà còn thanh mai trúc mã đó, nhiều khi mà lại e ấp mà lại kiểu mà mắc cỡ nữa. Thành ra có những điều đôi khi có thể là trong cái mối quan hệ vợ chồng á, tụi em chưa có tự nhiên. Thì chị nghĩ là lướt qua cái cảm xúc về bạn bè mà bây giờ cứ nghĩ là mình là vợ chồng là từ lâu lắm rồi, từ tiềm thức, từ là kiếp trước tới giờ rồi. Thành ra là vợ có những cái nhu cầu gì, có những cái gì thì nên chia sẻ với chồng, và chồng ngược lại cũng nên như vậy. Thì tụi em là
hạnh phúc trọn vẹn luôn á. dạ cảm ơn anh chị. Xin chào hai em. Cảm ơn tụi em. Dạ, hay vợ chồng em nên duyên á thì cũng nhờ cô giáo chủ nhiệm đã xếp chỗ ngồi cho tụi em. Cô cũng đi Mỹ rồi. Dạ, cô Thi ở bên Mỹ mà có xem chương trình này á, cảm ơn cô đã nên duyên cho vợ chồng em để có ngày hôm nay ạ. Em chúc cô cùng gia đình hạnh phúc và sức khỏe. Rồi. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hiệu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Phần thưởng đầu tiên đó chính là 1 năm sử dụng sản phẩm dầu nành cao cấp của công ty dầu thực vật Tường An, được chiết xuất từ 100% đậu nành nguyên chất tự nhiên, cho các món ăn thơm ngon tinh tế, yêu thương gửi trọn. Và món quà thứ hai đó chính là một phiếu mua hàng tại chuỗi siêu thị nội thất và trang trí UMA trị giá 2 triệu đồng, chất lượng thiết kế Thụy Điển dành cho ngôi nhà Việt với phương châm biến ngôi nhà thành tổ ấm. Và món quà thứ ba đó chính là một voucher giày và túi xách tại hệ thống Vascara cũng trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước cùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu Triệu Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại. Quay lưng lại. Nghe kỹ câu hỏi của tôi nha. Vợ chồng bạn thích đi du lịch ở đâu nhất? Vợ chồng của Tài thích đi du lịch ở đâu? Mở ra. Đà Lạt. Cũng Đà Lạt. Cặp vợ chồng của Quốc Phương thích đi đâu? Đà Lạt. Đà Lạt luôn. Trời ơi. Bây giờ xin mời hai cô dâu cùng bước lên một bước, sau đó đánh tù xì. Giờ 1, 2, 3. 2, 3. Rồi xong. Rồi mời hai vợ chồng Quốc Dương ưu tiên chọn màu đi. Tụi em chọn màu đỏ. Màu đỏ. Em Màu xanh. màu xanh. Rồi mời hai em bước lên. Thuận và chị Vân sẽ mời trước. Mời quý vị khán giả chúng ta cùng đếm nào. 1, 2, 3. Wow. Mời hai cặp vợ chồng chúng ta chuẩn bị đếm nào. 1, 2, 3. Và như vậy khán giả của tuần này chúng ta sẽ có một cơ hội nhận được một phần quà, đó chính là một phiếu mua hàng điện tử tại chuỗi siêu thị nội thất và trang trí UMA trị giá 2 triệu đồng. Và dĩ nhiên chúng ta phải trả lời đúng câu hỏi của chị Hồng Vân đưa ra. Và câu hỏi đó như sau. Cặp vợ chồng thứ nhất đến từ đâu? A. Sóc Trăng, B. An Giang và C. Tiền Giang. Câu thứ hai có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Kính thưa quý vị, đến đây thời lượng dành cho chương trình Vợ chồng Son đã hết. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 22 giờ tối Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng Son. Kéo gần lại cụm đầu vô, tao thích mày. Sao rồi nghe tao nói vậy khoái quá trời, trả lời liền luôn, sợ sau mấy giây suy nghĩ đổi ý nữa. Đó là cái điều em mong muốn, nó vỡ hòa hạnh phúc vậy nó mới hay. Dạ em trước đây là bạn của bồ cũ em, biết bồ cũ em với cô này nói làm sao rồi quyết định là làm mai em cho bà xã em. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 22 giờ tối Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng Son.